Xin chào các bạn và chào mừng tất cả đã quay trở lại với Relab. Ngày hôm nay thì trên tay mình đang là chiếc Pixel 4 XL. Cái chiếc máy này thì có lẽ là chưa có nhiều ở trên thế giới, nhưng mà ở Việt Nam trên những cái kênh YouTube thì mọi người đã trên tay quá là nhiều rồi. Ngày hôm nay thì tại Relab bọn mình sẽ không làm một cái bài trên tay như thế nữa, mà bọn mình sẽ chia sẻ với các bạn một cái lát cắt khác của chiếc Pixel 4 XL này. Đó chính là về cái khả năng chơi game, xem là liệu rằng nó có phải là một cái chiếc gaming phone hay không. Tại sao mình lại nói như vậy? Bởi vì là mình mới phát hiện ra được hai cái thông số nó rất là đáng giá về cái mặt gaming ở trên cái chiếc Pixel 4 XL này. Thứ nhất, đó là chúng ta có một cái màn hình với tần số quét lên đến tận 90 Hz. Đây, các bạn thấy không? Chúng ta có thể kích hoạt lên giữa 60 và 90 Hz ở trong cái phần cài đặt. Đi kèm với đó là chúng ta có một cái hệ điều hành Android thuần Google nó rất là mượt mà. Vì vậy nên cái hiệu năng của nó chắc chắn sẽ làm anh em phải lăn tăn về cái vấn đề chơi game. Ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đi đến những cái điểm mà cái chiếc smartphone này nó hậu thuẫn chơi game như thế nào. Bởi vì là đây chỉ là một cái phiên bản mà nó là demo thôi. Vì vậy nên nếu như mà bọn mình đánh giá về hiệu năng thì có vẻ như là không công bằng cho chiếc smartphone này. Và cái thứ hai đó là về con chip Snapdragon 855 thì có lẽ là ở trên Relab đã có quá nhiều video để đánh giá hiệu năng con chip này rồi. Thế nên là mình xin phép và sẽ không được đánh giá hiệu năng ở đây. Và chúng ta sẽ cùng đi đến xem là cái cảm giác cầm nắm, cái sự hỗ trợ chơi game của cái chiếc Pixel 4 XL này nó sẽ là như thế nào. Thì đầu tiên là mình sẽ nói về cái cảm giác cầm nắm nhá. Thì chúng ta sẽ có cái chất liệu mặt lưng, đó là một cái chất liệu khá là nhám. Đó, sờ vào thì nó ít bám mồ hôi và vân tay. Kể cả cái phần viền xung quanh này thì nó cũng nhám luôn. Nó dẫn đến một cái việc đó là khi các bạn cầm chơi game trong thời gian lâu thì nó sẽ rất là bám tay. Cái thứ hai đó là cái phần viền trên và phần viền dưới ấy, thì nó đều có một cái độ dày nhất định, dẫn đến cái việc là khi mà chúng ta cầm thì không phải sợ là quá là phải ghim tay vào để mỏi những ngón tay. Đây cũng là một điểm mình khá là thích với cả những cái chiếc smartphone mà viền dày. Và đó cũng chính là lý do mà tại sao những game thủ kiểu đình đám bây giờ vẫn thường sử dụng những cái chiếc điện thoại viền dày như kiểu là iPhone 8 Plus để mà chơi game. Và cái điểm này thì mình rất là thích ở trên Pixel 4 XL. Kèm theo nữa đó là về cái độ nhỏ gọn của chiếc smartphone này. Thì mặc dù là nó sở hữu một cái màn hình AMOLED khá là lớn, thế nhưng mà khi mà các bạn cầm theo cái chiều ngang này ấy, thì mình thấy rằng là nó có vẻ gì đấy nó nhỏ gọn hơn, nó thon thả hơn so với cả những chiếc gaming phone đình đám hiện tại như là ROG Phone 2 hay là Bright Shark 2. Cái điểm này thì có lẽ là do viên pin của Pixel 4 XL nó chỉ là 3700 mAh mà thôi. Các bạn sẽ phải đánh đổi lại rằng là chúng ta có một cái chiếc máy nhỏ gọn nhưng cái thời lượng pin nó sẽ hơi thấp một chút. Còn về cái phần màn hình thì sao? Thì như mình đã nói từ trước, chúng ta sẽ có cái màn hình với cái tần số quét cao. Anh em có thể là chỉnh sửa ở trong cái phần cài đặt này. Vào cài đặt nhá, sau chúng ta sẽ vào phần hiển thị. Ở đây thì máy nó sẽ tự động điều chỉnh tốc độ để sao cho từ trong khoảng 60 đến 90 Hz. Tất nhiên là khi các bạn kích hoạt cái này lên thì nó sẽ gây hơi hao pin một chút. Nhưng mà cái tần số quét cao thế này thì nó thể hiện như nào thì ngay bây giờ mình sẽ vào cái tựa game PUBG Mobile để cho các bạn xem nhá. Và bây giờ thì mình đã vào trong tựa game PUBG Mobile rồi và mình sẽ show cái phần cấu hình ra nhá. Thì như thường lệ thôi, với con chip Snapdragon 855 thì chúng ta có thể là bật được max luôn, HDR ở FPS Extreme này. Rồi mình sẽ bật khử răng cưa các thứ lên. Đó. Và với cái màn hình AMOLED cộng với cả cái độ phân giải là 2K thì có lẽ là không phải chê gì với cái phần hiển thị ở trên cái chiếc Pixel 4 XL này rồi. Các bạn thấy không? Màu sắc hiện lên nó rất là rõ nét luôn. Bây giờ thì chúng ta sẽ đáp đất xuống để cùng xem rằng là cái màn hình 90 Hz này thì nó sẽ thể hiện thế nào nhá. Đó, như bạn thấy ở đây. Cực kỳ là mượt mà luôn. Phải nói rằng là nếu như các bạn cần một cái chiếc smartphone chơi game màn hình đẹp ấy, cộng thêm đó là tần số quét cao này, di chuyển các thứ này cực kỳ mượt luôn, thì chắc chắn là Pixel 4 XL là một trong những cái chiếc máy mà nó có thể gọi là mượt mà nhất, đỉnh nhất luôn. Trời ơi, chi tiết rõ nét luôn này. Mình thấy rằng là những cái chiếc gaming phone Android hoặc là những cái chiếc máy Android hiện tại ấy, thì khi mà chơi PUBG Mobile nó vẫn sẽ có hơi một chút mờ mờ. Thế nhưng mà sang đến cái chiếc Pixel 4 XL này thì cá nhân mình thấy rằng là cái sự rõ nét của nó gần như là tương tự như là iPhone luôn. Bây giờ thì mình sẽ bật max loa lên này. Rồi, thử bắn nào. Như vậy là loa kép ở trên chiếc máy này thể hiện khá là tốt. Mình bắn lại một lần nữa nhé. Đó, mặc dù bật max loa nhưng mà cái âm thanh nghe nó khá là ấm, nó không bị gắt. Và tổng kết lại về cái khả năng chơi game của chiếc Pixel 4 XL này thì mình thấy rằng là nó rất là hài hòa. Nó vừa cho cái khả năng chơi game tốt, nó vừa cho cái cảm giác cầm nắm nó rất là vừa vặn. Kèm theo đó thì màn hình rất là đẹp nữa. Và nếu như các bạn đang cần một cái chiếc máy chơi game tốt thì mình nghĩ rằng là chiếc máy này nó vẫn sẽ đáp ứng được cực kỳ là ổn. Tuy nhiên thì nếu như các bạn cần một cái gì đó nó hardcore hơn, ví dụ như là chơi game thì phải có trigger này, rồi là dung lượng pin của nó lớn hơn, hay là một cái chiếc gaming phone hầm hố hơn, thì mình nghĩ rằng là các bạn sẽ nên chọn những cái chiếc máy gaming phone thật sự như là ROG Phone 2 hoặc là EQ Pro.
Ok, và trên đây là tất cả những cái điểm mà mình muốn chia sẻ với các bạn về cái khả năng chơi game trên chiếc Pixel 4 XL này. Vậy thì các bạn có đồng ý với cả những quan điểm mình vừa đưa ra hay không thì hãy để lại ý kiến của mình ở ngay phần bên dưới comment nhá. Và mình cũng xin gửi lời cảm ơn tới D-Store Mobile, ở cửa hàng đã đưa chiếc Pixel 4 XL này về Việt Nam rất là sớm để mình có thể là làm video này gửi tới các bạn. Nếu như các bạn muốn tham khảo những cái mẫu máy độc lạ, những cái mẫu máy mới thì có thể là tham khảo tại group cũng như là fanpage trên Facebook của D-Store Mobile nhá. Phần link thì mình sẽ để ngay ở phần mô tả bên dưới thôi. Và video đến đây cũng là hết rồi. Hãy nhấn like, nhấn subscribe cũng như ấn nút chuông để có thể là ủng hộ Relapse cũng như là theo dõi cái video tiếp theo. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.